Mẹ, con cũng không nhịn được nữa rồi. Tiếp nối tập trước, Trình Tiểu Béo đang bưng một nồi canh ba đậu, đang trên đường đi về nhà. Anh Béo, anh bưng cái gì thế? Sao mà thơm quá vậy? Nhìn cái bộ dạng chưa thấy sự đời của cậu kia. Đây là thuốc bổ do bác sĩ giao ở trạm Xá kê cho tôi đấy. Anh Béo cho tụi em uống một ngụm với. Tụi em cũng muốn nếm thử. Làm sao mà thiếu phần các cậu được. Trình Tiểu Béo tôi là người trọng tình trọng nghĩa nhất. 4 thằng nhóc, đứa một bát, đứa một gáo. Nồi canh ba đậu đó bị bọn chúng chia nhau sạch sành xanh. 2 giờ chiều, Nhị Đản đang cùng bố chất cỏ ở trong sân. Đột nhiên cậu nhóc cảm thấy trong bụng như có thứ gì đó đang nháo nhào như khỉ quậy phá. Một tôi không xong rồi. Tôi cảm thấy trong bụng như có con lừa đang đá mình. Nhị Đản kẹp chặt mông, lao thẳng ra sau bụi cỏ như vừa dẫm phải dây điện cao thế. Ngay sau đó là những tiếng ầm ầm vang lên liên hồi. Mà lúc này, trong các con ngõ nhỏ của làng, đâu đâu cũng thấy những đứa trẻ vừa túng quần vừa chạy thục mạng. 2 tiếng sau, 4-5 vị phụ huynh dẫn theo những đứa trẻ bị tiêu chảy đến bùn rùn chân tay, đứng vây kín cửa sân nhà đội trưởng Trình Đại Nã. Đội trưởng, ông mau xem này. Không biết Tiểu Béo nhà ông cho mấy đứa trẻ này ăn cái gì mà đứa nào đứa nấy đi ngoài như cái lu nước bị thủng đáy vậy. Nhị Đản đi đến mức hoa cả mắt chóng mặt luôn rồi. Ông phải có cách giải quyết đi chứ. Trình Đại Nã với tư cách là người đứng đầu đội sản xuất, cả đời ông coi trọng nhất là một chữ chính. Trình Tiểu Béo, con ra đây cho bố. Mau nói xem con đã dẫn chúng đi ăn cái gì rồi. Bố, con không có làm việc xấu. Không làm việc xấu mà bọn nó lại bị tiêu chảy thành thế này à? Mau nói, rốt cuộc các con đã ăn cái gì? Trong lòng Trình Tiểu Béo khổ tâm lắm. Cậu ta thừa biết tính khí của bố mình. Nếu để ông ấy biết mình đi ăn trộm đồ thì chắc chắn sẽ bị ăn đòn còn thảm hơn. Được lắm, giờ còn học được thói cứng đầu nữa hả? Ông không nói hai lời, xách Trình Tiểu Béo lên rồi đặt nằm ngang trên chiếc ghế dài. Bố cho con chừa cái tội cứng đầu. Bố cho con chừa cái tội làm bại hoại gia phong. Trình Tiểu Béo vốn dĩ đang bị đau bụng, mông bị ăn một gậy như thế, bình thường thì chỉ kêu một tiếng. Trình Đại Na chỉ cảm thấy hoa mắt chóng mặt. Mày, cái thằng nghịch tử này, mày dám dùng cái chiêu này để đối phó với bố mày à? Mày định làm loạn rồi. Bố ơi đừng đánh nữa. Ái cha, con không khống chế được nữa rồi. Trình Đại Na thì càng đánh càng hăng, còn Trình Tiểu Béo thì càng bị đánh đau lại càng xả nhiệt tình. Trong phút chốc, sân nhỏ nhà họ Trình hoàn toàn trở thành vùng thảm họa tự do bay lượn. Các vị phụ huynh kinh hãi tản ra né tránh, định hét lên nhưng thấy không ổn. Căn bản là không ai dám há miệng ra. Phía sau bức tường nhà họ Giang, Thiết Trụ và Mạnh Nha đang nằm chồng lên nhau nhìn trộm. Hai cặp mắt to trợn tròn xoe. Lần này bọn họ thực sự bay lên rồi kìa. Chị nhìn cậu ta phun cao thế kia, kêu còn to hơn cả cái máy cày của đội mình nữa. Đây chính là kết cục của thói tham ăn. Ai bảo cậu ta dám trộm của chị em mình chứ? Sau này chúng mình đừng dùng ba đạo nữa. Cảnh tượng phi thiên này thực sự là quá khủng khiếp rồi. Khủng khiếp đến mức dồn hết quần của cả làng lại cũng không đủ thay đâu. Trình Tiểu Béo, bản Uông ta kính nể cậu là một trang hán tử. Phun đến mức này mà vẫn không dừng. Mạnh Nha à, chúng ta phải mau về chôn cái nồi bã đó đi thôi. Nếu để mẹ biết được thì chị em mình cũng phải sang nhà hàng xóm bay lên trời theo đấy. Mạnh Nha vừa gật đầu lia lịa, vừa chạy nhanh về nhà cùng Thiết Trụ. Chỉ để lại phía sau, khu vườn nhà họ Trình đã hoàn toàn mất kiểm soát.